Nhà giả kim. Chương 7. Một người đàn ông Anh Cát Lợi đang ngồi trên một chiếc ghế bành trong một kiến trúc bốc mùi súc vật, mồ hôi và bụi. Nó là một phần của nhà kho, một phần của bãi súc vật. Mình không bao giờ nghĩ mình đến một nơi như vậy, ông ta nghĩ, khi lật qua những trang của tờ báo hóa học hàng ngày. 10 năm trong trường đại học, và bây giờ mình đang ở trong một bãi súc vật. Nhưng ông ta phải tiến tới. Ông ta tin tưởng ở những điềm lành. Cả cuộc đời và tất cả sự học vấn được tập trung để tìm một thứ ngôn ngữ chân chính cho cả nhân loại. Trước nhất ông ta học quốc tế ngữ Esperanto, kế đến là những tôn giáo thế giới, và bây giờ là thuật giả kim. Ông ta biết nói quốc tế ngữ, ông ta hiểu rõ những tôn giáo, nhưng ông ta chưa là một nhà giả kim. Ông ta đã làm sáng tỏ những chân lý phía sau những câu hỏi, nhưng việc học của ông ta đã đưa ông ta đến trước một điểm mà dường như ông ta không thể đi qua. Ông ta đã cố gắng vô hiệu quả để mở ra một mối quan hệ với một nhà giả kim. Nhưng những nhà giả kim là những người kỳ lạ, họ chỉ nghĩ về họ, và hầu như luôn luôn từ chối giúp đỡ ông. Ai biết được, có thể họ đã thất bại trong việc khám phá bí mật của kiệt tác tảng đá của nhà triết học và vì lý do này giữ kín kiến thức của họ cho chính họ mà thôi. Ông đã bỏ nhiều may mắn thuận lợi dành cho ông từ bố của ông, một cách vô vọng tìm kiếm tảng đá của triết gia. Ông đã bỏ ra một số thời gian khổng lồ ở các thư viện của thế giới, và đã mua tất cả những sách hiếm có nhất và quan trọng nhất về giả kim. Trong một quyển ông đã đọc rằng, nhiều năm về trước, một nhà giả kim Ả Rập đã thăm viếng Âu Châu. Nó nói rằng, ông ta hơn 200 tuổi, và rằng ông ta đã khám phá ra tảng đá của triết gia và thuốc trường sinh bất lão. Người đàn ông Anh Cát Lợi có ấn tượng một cách sâu đậm bởi câu chuyện. Nhưng ông ta chẳng bao giờ nghĩ nó là gì khác hơn là một chuyện thần thoại hoang đường, nếu không có một người bạn của ông ta trở về từ một cuộc thám hiểm khảo cổ học trong sa mạc nói với ông về một người Ả Rập sở hữu những năng lực lạ thường. Ông ta sống tại ốc đảo An Phây bạn ông nói. Người ta nói rằng ông ta 200 tuổi thọ, và có thể chuyển bất cứ kim loại nào biến thành vàng. Người đàn ông Anh Cát Lợi không thể kềm chế sự kích thích nóng bỏng của ông ta. Ông định hoàn tất mọi nhiệm vụ, mọi lời hứa hẹn, và cùng với những quyển sách quan trọng nhất của ông, và bây giờ ở đây, ngồi trong một nhà kho bụi bám, hôi hám. Bên ngoài, một đoàn người khổng lồ đang chuẩn bị cho một chuyến băng ngang Sahara, và là hành trình xuyên qua An Phây Tôi sẽ tìm ra cái lão giả kim kỳ quái ấy, người Anh Cát Lợi nghĩ như thế. Và mùi súc vật trở nên dễ chịu hơn một ít. Một người Ả Rập trẻ, cũng đầy hành lý, bước vào và chào người Anh Cát Lợi. Ông hướng về đâu? Chàng Ả Rập hỏi. Tôi sẽ đi vào sa mạc, ông ta trả lời, và trở lại đọc sách. Ông ta không muốn bất cứ sự trao đổi nào lúc này. Điều ông ta cần làm là ôn lại tất cả những gì ông ta đã học bao năm qua, bởi vì nhà giả kim chắc chắn sẽ thử thách ông ta. Chàng Ả Rập trẻ tuổi lấy ra một quyển sách và bắt đầu đọc. Quyển sách viết bằng tiếng Tây Ban Nha. Tốt lắm đấy, người Anh Cát Lợi nghĩ. Ông ta nói tiếng Tây Ban Nha sỏi hơn là Ả Rập, và, nếu chàng trai đang đến An Phây sẽ có người trò chuyện khi không có chuyện gì khác quan trọng để làm. Kỳ lạ thật, chàng trai nói, khi cố gắng đọc một lần nữa, khung cảnh chôn cất khởi đầu quyển sách. Mình đã từng cố gắng đọc quyển sách này trong 2 năm, và mình chưa bao giờ qua khỏi một ít trang đầu tiên này. Ngay cả không có một ông vua nào chen vào làm gián đoạn, những chàng cũng không thể tập trung. Chàng vẫn có một ít nghi ngờ về quyết định này của chàng. Nhưng chàng có hiểu một điều, quyết định một việc gì chỉ là khởi đầu bao nhiêu thứ của việc ấy. Khi ai đấy là một quyết định, người ta thật sự đang lặn sâu và trong một thực tại mạnh mẽ mà sẽ mang người ấy đến những nơi người ta chưa bao giờ mơ đến khi người ta vừa làm quyết định ngay lúc đầu. Khi mình quyết định để đi tìm kho tàng của mình chưa bao giờ tưởng tượng là mình sẽ đến làm việc trong cửa hàng pha lê, chàng nghĩ như thế. Và tham dự vào đoàn người này có thể là quyết định của mình, nhưng đi đâu sẽ là một bí ẩn với mình. Bên cạnh là một người đàn ông Anh Cát Lợi, đang đọc một sách. Ông ta dường như không thân thiện lắm, và đã nhìn như cáu tức khi chàng trai bước vào. Họ có thể trở thành bạn ngay, nhưng ông Anh Cát Lợi đã đóng cuộc đối thoại lại. Chàng trai xếp quyển sách lại. Chàng cảm thấy rằng chàng không muốn làm bất cứ gì có thể làm chàng giống như ông nọ. Chàng lấy Urim và Thummim từ trong túi ra, và bắt đầu đùa với chúng. Người lạ kêu lên, Urim và Thummim. Trong một thoáng chàng đặt chúng trở lại trong túi. Chúng không phải để bán, chàng nói. Chúng không có giá trị gì nhiều, ông Anh Cát Lợi trả lời. Chúng chỉ được làm từ đá pha lê, và có hàng triệu viên đá pha lê trên trái đất. Nhưng những ai biết về những thứ như thế sẽ biết rằng chúng là Urim và Thummim. Tôi không biết là họ có chúng ở phần này của thế giới. Đấy là quà tặng của một vị vua cho tôi, chàng trai nói. Người lạ không trả lời, thay vì thế, ông ta đặt tay vào túi, và lấy ra 2 hòn đá giống như của chàng trai. Có phải cậu nói là một vị vua, ông ta hỏi.
Tôi nghĩ là ông không tin rằng một vị vua lại có thể nói chuyện với ai đấy như tôi, một người chăn cừu, chàng nói, như muốn chấm dứt mẩu đối thoại. Không phải thế. Đấy là những người chăn cừu, những kẻ đầu tiên nhận ra một vị vua mà cả thế giới không muốn biết. Vì thế, không có gì ngạc nhiên khi những vị vua đã có thể nói chuyện với những kẻ chăn cừu. Và ông ta tiếp tục, sợ rằng chàng trai không hiểu những gì ông ta đang nói. Nó ở trong Thánh Kinh. Chính là quyển sách dạy tôi về Urim và Thummim. Những hòn đá này là hình thức tiên đoán duy nhất được đấng tạo hóa cho phép. Những tu sĩ mang chúng trong một chiếc giáp ngực bằng vàng. Chàng trai bỗng nhiên vui vẻ được ở đấy tại nhà kho. Có thể đây là một điềm lành, ông anh Cát Lợi nói hơi to. Ai nói với ông về những điềm lành? Chàng trai hứng thú tăng lên trong từng giây phút. Mỗi thứ trong đời sống là một điềm lành, ông anh Cát Lợi nói, giờ đây xếp tờ báo đang đọc lại. Có một ngôn ngữ của vũ trụ, mà mọi người đều hiểu, nhưng đã bị quên lãng mất rồi. Tôi đang đi tìm ngôn ngữ hoàng vũ ấy, cùng những thứ khác. Đấy là tại sao tôi ở đây. Tôi đã biết một người biết thứ ngôn ngữ hoàng vũ ấy. Một nhà giả kim. Cuộc đối thoại bị gián đoạn bởi người chủ của kho hàng. Cả hai người thật may mắn, người Ả Rập to béo nói. Có một đoàn người đi đến An Phây ngày hôm nay. Nhưng tôi đang đi đến Ai Cập, chàng trai nói. An Phây ở Ai Cập, người Ả Rập nói. Cậu là loại người Ả Rập nào? Đấy là một điều may mắn tốt đẹp, ông anh Cát Lợi nói, khi người Ả Rập to béo đã đi khỏi. Nếu mà có thể, tôi sẽ viết một quyển bách khoa từ điển khổng lồ chỉ về những ngôn từ may mắn và trùng hợp ngẫu nhiên. Với từ ngữ ấy là ngôn ngữ hoàng vũ được viết. Ông ta nói với chàng trai rằng không phải ngẫu nhiên mà ông ta gặp chàng trai với Urim và Thummim trong tay chàng. Và ông ta hỏi chàng trai có phải chàng cũng đang đi tìm nhà giả kim, và lập tức hối hận vì đã nói điều ấy. Nhưng ông anh Cát Lợi chẳng biểu hiện gì lưu tâm quan trọng đến lời chàng nói. Trong một cách nào đấy, tôi cũng vậy, ông ta nói. Tôi ngay cả không biết giả kim là gì, chàng trai đang nói, khi chủ nhà kho gọi họ ra bên ngoài. Tôi là thủ lãnh của đoàn người, một người mắt đen, râu quay nón nói như thế. Tôi nắm giữ quyền lực của sự chết và sự sống đối với mỗi người tôi đem theo. Sa mạc là một mụ đồng bóng thất thường và đôi khi làm những người đàn ông phát điên lên. Có khoảng 200 người tập hợp ở đấy, và 400 thú vật, lạc đà, ngựa, la, và đà điểu. Trong đám đông là đàn bà, trẻ con, và một số đàn ông với gươm ở thắt lưng và súng mang trên vai của họ. Người Anh Cát Lợi với vài rương đầy sách. Có tiếng lao xao, và người thủ lãnh phải lặp lại vài lần để mọi người có thể hiểu những gì ông ta đang nói. Có vô số loại người khác nhau ở đây, và mỗi người có thượng đế riêng của mình. Nhưng chỉ có một thượng đế mà tôi phụng thờ là Allah, và nhân danh Ngài tôi nguyện rằng tôi sẽ làm mọi thứ có thể làm để chiến thắng sa mạc một lần nữa. Nhưng tôi muốn mỗi người và mọi người chúng ta thệ nguyện với đấng mà chúng ta tin tưởng tôn thờ trong điều là các vị sẽ tuân theo mệnh lệnh hướng dẫn của tôi không kể là gì. Trong sa mạc, không vâng lời có nghĩa là chết. Có những tiếng lào xào, rì rào, lẩm bẩm trong đám đông. Mỗi người đang thệ nguyện một cách yên lặng với đấng mà mình tôn thờ. Chàng trai thệ nguyện đến Giêsu Kitô. Người Anh Cát Lợi không nói gì. Và tiếng rì rào đã kéo dài hơn là những lời thệ nguyện thông thường. Người ta cũng cầu nguyện đến thiên đàng cho sự phù hộ. Một sự chú ý kéo dài được đánh dấu bằng tiếng tù và mọi người lên yên. Chàng trai và người Anh Cát Lợi đã mua những con lạc đà, và leo lên lưng chúng một cách không vững chắc. Chàng trai cảm thấy buồn cho những con lạc đà của người Anh Cát Lợi, chúng chở đầy những hòm rương sách vở, không có gì là trùng hợp ngẫu nhiên, người Anh Cát Lợi nói, nhắc lại mẫu đối thoại đã bị gián đoạn trong kho hàng. Tôi ở đây vì một người bạn của tôi nghe nói về một người Ả Rập có. Nhưng đoàn người bắt đầu di chuyển, và không thể nghe những gì ông ta đang nói. Chàng trai biết ông ta đang diễn tả điều gì, và nghĩ, dây xích huyền bí đã nối liền người này với người kia, cùng dây xích ấy là nguyên nhân chàng trở thành một người chăn cừu, nó cũng là nguyên nhân giấc mơ tái diễn của chàng, nó đã mang chàng đến một thành phố gần Phi Châu, để tìm ra một vị vua, và bị lường gạt mất hết tiền bạc để mà gặp ông già pha lê, và càng tiến gần hơn đến sự nhận thức huyền thoại cá nhân của chàng, huyền thoại cá nhân trở nên lý do chính của chàng cho sự hiện hữu, chàng trai nghĩ như thế. Đoàn người tiến về phương Đông. Họ du hành suốt buổi sáng, nghỉ chân lúc trời nóng gắt nhất, và tiếp tục vào buổi xế trưa. Chàng trai nói chuyện rất ít với người Anh Cát Lợi, ông ta đang dành hầu hết thời gian với những quyển sách của ông ta. Chàng trai quan sát trong yên lặng tiến trình của đoàn thú và người băng ngang sa mạc. Giờ đây mọi thứ hoàn toàn khác hẳn với ngày mà họ khởi hành, rồi thì, có sự lộn xộn, hỗn độn và la hét, tiếng khóc của trẻ con và tiếng kêu của thú vật, tất cả rối rắm hòa lẫn với sự sợ hãi của những người hướng dẫn và những thương gia. Nhưng trong sa mạc, chỉ có âm thanh bất tận của gió và nhịp chân của những con thú.
Ngay cả những người hướng dẫn cũng nói rất khe khẽ với từng người. Tôi đã băng qua sa mạc này nhiều lần, một người chăn lạc đà đã nói trong một đêm. Nhưng sa mạc thì quá rộng, và chân trời quá xa, nó làm người ta cảm thấy bé nhỏ, và như có phải họ nên tiếp tục im lặng. Chàng trai hiểu một cách trực giác ý nghĩa của ông ta, ngay cả chưa bao giờ đặt chân trên sa mạc trước đây. Bất cứ khi nào thấy biển, hay lửa, chàng rơi vào im lặng, ấn tượng bởi năng lực thiên nhiên của chúng. Mình đã từng học những thứ từ những con cừu, và mình đã từng học những thứ từ pha lê, chàng nghĩ. Mình cũng có thể học những điều từ sa mạc. Nó có vẻ già và thông thái. Gió không bao giờ ngừng, và chàng trai nhớ lại ngày chàng ngồi trên pháo đài ở Tarifa với những làn gió giống như thế này thổi vào mặt. Nó làm chàng nhớ lại lông cừu, những con cừu của chàng bây giờ đang tìm thực phẩm và nước uống trên những cánh đồng Andalusia như chúng vẫn làm thế ấy. Chúng không còn là những con cừu của mình nữa, chàng nói với chính mình, mà chẳng có nỗi niềm luyến tiếc quá khứ. Chúng phải quen với những người chăn cừu mới của chúng, và chắc chắn đã quên mình rồi. Thế thì tốt thôi. Những tạo vật như những con cừu thì quen với việc du hành, và biết về việc tiến tới. Chàng nghĩ về nàng con gái người thương gia, và chắc chắn là cô ta đã vô quy. Có lẽ với một người làm bánh, hay với một người chăn cừu khác, những người có thể đọc và kể cho cô nàng nghe những chuyện hấp dẫn, cuối cùng, chàng chắc chắn không phải là người duy nhất. Nhưng chàng thích thú với sự hiểu biết trực giác với lời bình luận của người chăn lạc đà bình luận, có lẽ ông ta cũng đã học về ngôn ngữ của vũ trụ, điều có thể liên hệ với quá khứ và hiện tại của tất cả mọi người. Linh cảm mẹ chàng thường gọi chúng như thế. Chàng trai đang bắt đầu hiểu rằng trực giác là một lối bất ngờ của tâm linh đi vào trong thế giới hiện tại của đời sống, và chúng ta có thể biết mọi thứ, bởi vì chúng được viết tất cả ở đấy. Mang túc chàng trai nói, nhớ lại ông già pha lê. Sa mạc là cát với cát, tất cả là cát trải dài, và núi đá ở nơi này nơi nọ. Khi đoàn người bị chặn bởi những tảng đá mòn, họ phải đi vòng quanh nó, nếu đấy là một vùng núi đá rộng, họ phải đi quanh co trong cát nóng. Nếu cát quá miệng cho móng chân những con thú, họ phải tìm một con đường nơi cát chặt chịa hơn. Trong vài vùng, mặt đất được bao phủ bởi muối của những hồ khô cạn nước. Những con thú không chịu bước tới những vùng như vậy, và những người cởi lạc đà buộc phải bước xuống và giảm bớt những gánh nặng mà chúng chuyên chở. Những người cởi lạc đà phải tự mang những vật nặng qua những vùng khó khăn như vậy, và rồi thì mới chất lại lên trên lưng những con lạc đà. Nếu một người dẫn đường mắc bệnh hay chết đi, những người cưỡi lạc đà sẽ rút thăm và chọn một người mới. Nhưng tất cả những điều này xảy ra cho một lý do chính yếu là, không kể bao nhiêu sự quanh co, vòng đi, trở lại tránh những vùng núi đá, hồ khô và những thay đổi được thi hành, đoàn người vẫn tiến về cùng một điểm trên la bàn đã định. Mỗi lần chướng ngại được vượt qua, nó trở lại con đường của nó, sao đêm rực rỡ chỉ cho thấy rằng vị trí ốc đảo đang ở phía trước. Khi người ta thấy ánh sao buổi sáng, họ biết rằng họ đúng đường đến nước, cây trà là, trạm trú ẩn, và những người khác. Chỉ có người Anh Cát Lợi là không chú ý đến tất cả những điều đó, ông ta đắm mình trong những quyển sách của ông ta, trong hầu hết thời gian của cuộc hành trình. Chàng trai cũng vậy, với quyển sách, và chàng cố đọc nó trong suốt một ít ngày đầu tiên của hành trình. Nhưng chàng nhận ra rằng thật hấp dẫn hơn để quan sát đoàn người và lắng nghe làn gió. Chẳng bao lâu chàng học để biết con lạc đà của chàng tốt hơn, và mở ra mối quan hệ với nó, thế là chàng vứt quyển sách đi. Mặc dù chàng đã gia tăng sự mê tín rằng mỗi lần mở quyển sách là có thể sẽ học được những điều quan trọng, nhưng chàng quả quyết nó là một gánh nặng không cần thiết. Chàng trở nên thân thiện với người chăn lạc đà bên cạnh. Đêm xuống, khi họ ngồi chung quanh đống lửa, chàng kể cho người bạn mới những mạo hiểm của chàng, một người chăn cừu. Trong cuộc đối thoại, người chăn lạc đà kể lại cuộc đời của chính anh ta. Tôi từng sống ở gần El Cairun, anh ta nói. Tôi có vườn cây ăn quả, con cái, và cuộc sống sẽ không có gì thay đổi cho đến khi tôi chết. Một năm nào, khi mùa màng trúng mùa chưa từng có, tất cả chúng tôi đã đi đến Mecca, và tôi chỉ hài lòng với một điều duy nhất chưa làm tròn trong đời tôi. Tôi có thể chết một cách vui vẻ, và điều ấy làm tôi cảm thấy tốt đẹp. Một ngày nọ, mặt đất bắt đầu rung chuyển, và dòng sông Nin tràn bờ. Nó là điều mà tôi nghĩ là chỉ có thể xảy ra cho những kẻ khác, chẳng bao giờ cho tôi. Những người hàng xóm của tôi sợ rằng họ sẽ mất trọn những vườn ô ly trong cơn lũ, và vợ tôi sợ rằng chúng tôi sẽ mất con cái. Tôi nghĩ rằng mọi thứ mà tôi làm chủ đã bị phá hủy. Đất đai bị tàn phá, và tôi phải tìm một phương cách khác để sống. Vì vậy mà bây giờ tôi là một người chăn lạc đà. Nhưng tai họa ấy đã dạy tôi để hiểu lời của đấng tạo hóa, con người không cần phải sợ điều không biết, nếu người ta có thể đạt được những gì họ cần và muốn. Chúng ta sợ mất mát những gì chúng ta có, cho dù nó là cuộc sống của chúng ta hay sở hữu và tài sản của chúng ta. Nhưng nỗi sợ hãi này tan biến khi chúng ta hiểu rằng những chuyện của đời sống chúng ta và lịch sử của thế giới được viết cùng một bàn tay. Thỉnh thoảng, đoàn người của họ gặp những đoàn khác. Đoàn này luôn có những gì mà đoàn khác cần, như mọi thứ quả là được viết bởi một bàn tay.
Khi mọi người ngồi chung quanh đống lửa, người chăn lạc đà trao đổi những tin tức về những cơn gió bão, và kể những chuyện về sa mạc. Những lúc khác, một cách bí mật, những người che mặt xuất hiện, họ là những người Ả Rập Bedouin du cư giám sát theo tuyến đường của những đoàn người. Họ cung cấp những tin tức cảnh báo về những tên trộm và những bộ lạc hung tợn. Họ đến trong yên lặng và biến đi cũng như thế, họ ăn mặc áo quần đen và chỉ thấy đôi mắt của họ. Một đêm nọ, người chăn lạc đã đến bên đống lửa nơi người anh Cát Lợi và chàng trai đang ngồi. Có những tin đồn về những cuộc chiến bộ tộc, để anh ta nói với họ. Cả ba cùng im lặng. Chàng trai nhận thấy có một cảm giác sợ hãi trong không khí, mặc dù không ai nói gì. Một lần nữa chàng lại có kinh nghiệm về ngôn ngữ không lời, ngôn ngữ của vũ trụ. Người anh Cát Lợi hỏi rằng có phải họ gặp phải nguy hiểm. Khi chúng ta đã vào sa mạc, không có sự quay trở lại, người chăn lạc đà nói. Và, khi chúng ta không thể quay lại, chúng ta chỉ phải lo lắng về con đường tốt nhất để tiến tới. Những gì còn lại là tùy đấng tạo hóa, kể cả nguy hiểm. Và anh ta kết luận bằng lời nói huyền bí, mát túc. Ông nên chú ý hơn đến đoàn người, nghe chàng trai nói với người anh Cát Lợi, sau khi người cưỡi lạc đà rời khỏi. Chúng ta đã có rất nhiều lần đi quanh co, nhưng chúng ta luôn luôn hướng đến một địa điểm. Và cậu phải nên đọc thêm sách về thế giới, người anh Cát Lợi trả lời. Những quyển sách như những đoàn người trong sự tôn trọng ấy. Tập hợp đông đảo của người và thú vật bắt đầu hành trình nhanh hơn. 3 ngày luôn luôn im lặng, nhưng giờ đây, ngay cả trong đêm, khi những người du hành đã quen nói chuyện quanh đống lửa cũng trở nên yên tĩnh. Và, một ngày nọ, lãnh đạo của đoàn người đã quyết định rằng không nên đốt lửa ban đêm, vì để tránh sự chú ý đến đoàn người. Đoàn người chấp nhận thực hiện sắp xếp những thú vật thành một vòng tròn ban đêm, và cùng ngủ ở trung tâm để chống lại cái lạnh về đêm. Và người lãnh đạo bố trí những người bảo vệ vũ trang ở vòng ngoài của đoàn người. Một đêm, người anh Cát Lợi không ngủ được. Ông ta gọi chàng trai, và họ đi bộ dọc theo những đụng cát chung quanh nơi họ dừng nghỉ đêm. Đấy là một đêm trăng tròn, và chàng trai kể cho người anh Cát Lợi câu chuyện của cuộc đời chàng. Người anh Cát Lợi bị quyến rũ với phần về tiến trình đạt được ở cửa hàng pha lê sau khi chàng trai bắt đầu làm việc ở đấy. Nhà giả kim. Chương 8. Chúng là những quyển sách kỳ lạ. Chúng nói về thần Mercury, muối, những con rồng, và những vị vua, và chàng không hiểu bất cứ gì trong những thứ ấy. Nhưng có một ý niệm dường như lặp lại qua tất cả những quyển sách, tất cả những sự vật, sự kiện là biểu hiện của một thứ duy nhất. Ở một trong những quyển sách chàng học rằng tài liệu quan trọng nhất trong những văn kiện của thuật giả kim chứa đựng chỉ vài dòng và được khắc trên bề mặt của một viên ngọc lục bảo. Nó là phiến ngọc lục bảo, người anh Cát Lợi, tự hào vì ông ta có thể dạy điều gì ấy cho chàng trai. Ô, thế thì, tại sao chúng ta cần tất cả những quyển sách này, chàng trai hỏi. Vì thế chúng ta có thể hiểu ít dòng ấy, người anh Cát Lợi, mà không có biểu hiện thật sự tin những gì ông đã nói. Quyển sách làm chàng trai thích thú nhất kể về những câu chuyện của những nhà giả kim nổi tiếng. Họ là những người đã cống hiến cả cuộc đời cho sự tinh chế kim loại trong phòng thí nghiệm của họ. Họ tin rằng, nếu một kim loại được nung nhiều năm, nó sẽ tự do với tất cả thế giới cá thể hay đặc tính, thuộc tính cá thể của nó, và những gì còn lại sẽ là tâm linh của thế giới. Tâm linh thế giới này cho phép họ thông hiểu bất cứ thứ gì trên bề mặt của trái đất, bởi vì nó là ngôn ngữ mà mọi sự, mọi vật thông tri, truyền đạt, và giao thiệp. Họ gọi sự khám phá này là kiệt tác, nó là phần thay đổi uyển chuyển, dụng, và phần vững chắc thuần nhất, thể. Ông không chỉ quan sát con người và những điềm báo để hiểu thông ngôn ngữ chứ, chàng trai hỏi. Cậu có cái tính kỳ hoặc để đơn giản hóa mọi thứ, ông ta trả lời, cáu gắt. Thuật giả kim là một thứ kỷ luật rèn luyện nghiêm khắc. Từng bước một phải tuân theo những bậc thầy một cách chính xác. Chàng trai học được rằng phần thay đổi uyển chuyển của kiệt tác hay chất lỏng được gọi là thuốc trường sinh bất lão và nó chữa được tất cả các chứng bệnh, nó cũng giữ cho các nhà giả kim không bị lão hóa. Và phần vững chắc thuần nhất được gọi là hòn đá của triết gia. Không dễ gì tìm thấy hòn đá của triết gia, người anh Cát Lợi trả lời. Những nhà giả kim dành hàng năm trời trong phòng thí nghiệm của họ, quan sát ngọn lửa tinh hóa kim loại. Họ dùng rất nhiều thời gian gần bên ngọn lửa, dần dần họ lìa bỏ những tính hư ảo của thế gian. Họ khám phá ra rằng sự tinh hóa kim loại đã dẫn đến sự tịnh hóa chính họ. Chàng trai nghĩ đến ông già pha lê. Ông ta từng nói rằng thật là một việc tốt cho chàng để tẩy sạch những vật bằng pha lê, vì rằng chàng có thể tự mình thoát khỏi những tư tưởng tiêu cực. Chàng trai càng trở nên chắc chắn hơn rằng thuật giả kim có thể được học hỏi trong đời sống hàng ngày của mỗi người. Cũng thế, người anh Cát Lợi nói, hòn đá triết gia là một tài sản hấp dẫn mê hồn. Một mảnh nhỏ của nó có thể chuyển biến một khối lượng lớn kim loại thành vàng. Được nghe điều ấy, chàng trai lại còn trở nên thích thú mê ly hơn với thuật giả kim. Chàng ta nghĩ rằng, với lòng kiên nhẫn, chàng có thể chuyển biến mọi thứ thành vàng. Chàng đã đọc cuộc đời của nhiều người khác nhau đã thành công như thế, Helveti, Elias,
Fulcanelli, và Geber. Đấy là những câu chuyện thích thú, mỗi người với huyền thoại cá nhân của mình đến trọn đời. Họ du hành, tiếp xúc, trao đổi với những người thông tuệ, biểu diễn phép thuật cho những kẻ hoài nghi, và làm chủ hòn đá triết gia và thuốc trường sinh bất lão. Nhưng khi chàng trai muốn học làm thế nào đạt đến kiệt tác, chàng trở nên lạc lõng hoàn toàn. Chỉ có những đồ họa, mật mã hướng dẫn, và những tài liệu tối nghĩa. Tại sao họ làm những thứ ấy quá phức tạp? Chàng hỏi người anh Cát Lợi trong một đêm. Chàng trai chú ý rằng ông ta cáu kỉnh và chểnh mảng với những quyển sách. Vì rằng những ai có trách nhiệm để hiểu có thể hiểu, thì ông ta nói. Hãy tưởng tượng nếu mọi người đi vòng quanh chuyến biến chì thành vàng. Vàng sẽ mất giá trị của nó. Chỉ những ai kiên gan, bền bỉ, và quyết tâm để học hỏi những thứ ấy thật sâu sắc, mới có thể đạt đến kiệt tác. Đấy là lý do tại sao tôi ở đây giữa sa mạc. Tôi tìm kiếm một nhà giả kim chân chính, người có thể giúp tôi đọc những mật mã. Những quyển sách được viết khi nào? Chàng trai hỏi. Nhiều thế kỷ trước. Người ta không có những máy in lúc bấy giờ, chàng trai bàn luận. Không có cách nào để mọi người biết về những nhà giả kim. Tại sao họ lại dùng những ngôn ngữ quái lạ như thế, với quá nhiều đồ họa? Ông ta không trả lời trực tiếp chàng trai một cách trực tiếp. Ông nói rằng trong những ngày gần đây ông ta chú ý đến xem đoàn người hoạt động thế nào, nhưng mà ông ta chẳng học hỏi được bất cứ điều gì mới. Điều duy nhất mà ông ghi nhận là chuyện nói về chiến tranh đã trở nên thường xuyên hơn. Rồi thì một ngày nọ chàng trai trao lại những quyển sách cho người anh Cát Lợi. Cậu có học được điều gì không? Ông ta hỏi, háo hức để nghe thế nào. Ông ta cần ai đấy nói chuyện vì như thế để tránh nghĩ về việc chiến sự có thể xảy ra. Tôi học được điều là thế giới có một tâm linh, và bất cứ ai hiểu được tâm linh ấy cũng có thể hiểu được ngôn ngữ của mọi loài, mọi thứ. Tôi học được rằng rất nhiều nhà giả kim nhận thức được những huyền thoại cá nhân của họ, và cuối cùng khám phá được tâm linh của thế giới, hòn đá triết gia và thuốc trường sinh bất lão. Những trên tất cả, tôi học được rằng những thứ này thì rất đơn giản và chúng có thể khắc lên bề mặt của một viên ngọc lục bảo. Người anh Cát Lợi cảm thấy thất vọng. Bao năm tìm tòi, những biểu tượng huyền bí, những ngôn ngữ quái lạ và những dụng thí nghiệm lạ kỳ chẳng có thứ nào đã có một ấn tượng đối với chàng trai. Tâm hồn cậu này phải là quá hoang sơ để hiểu những thứ như thế, ông ta nghĩ. Ông ta lấy lại những quyển sách và đặt chúng liền vào những rương chứa chúng. Hãy trở lại mà nhìn đoàn người, ông ta nói. Điều ấy cũng chẳng dạy tôi được gì. Chàng trai trở lại để trầm tư sự yên lặng của sa mạc, và làng tung bay bởi những con thú. Mọi người có cách riêng của mình để học hỏi những thứ trên đời này, chàng nói với chính mình. Cách của người ấy không phải là cách của tôi, và cách của tôi không phải là cách của người ấy. Nhưng chúng ta cùng đi tìm huyền thoại cá nhân của chúng ta, và vì thế mình tôn trọng ông ta. Đoàn người bắt đầu du hành ngày và đêm. Những người che mặt bê đao lại xuất hiện một cách thường xuyên hơn, và người cưỡi lạc đà đã trở nên một người bạn tốt của chàng trai, giải thích rằng chiến cuộc giữa những bộ tộc đã diễn ra rồi. Đoàn người thật rất may mắn để đến ốc đảo. Những con thú đã kiệt sức, và người ta nói chuyện với nhau cũng trở nên ngày càng ít hơn. Sự im lặng là khía cạnh tệ hại về đêm, khi chỉ có tiếng kêu của những con lạc đà, trước đây thì chẳng có gì mà chỉ là tiếng kêu của lạc đà, giờ đây mọi người sợ hãi, vì nó có thể là dấu hiệu của một cuộc đột kích cướp bóc. Mặc dù thế, người cưỡi lạc đà dường như chẳng quan tâm gì lắm đến sự đe dọa của chiến sự. Tôi sống, ông ta nói với chàng trai, khi họ ăn một chùm chà là trong một đêm, không có lửa và không có trăng. Khi tôi ăn, tôi chỉ nghĩ về ăn mà thôi. Nếu tôi trên cuộc tuần hành, tôi chỉ tập trung trên bước chân. Nếu tôi phải chiến đấu, nó sẽ chỉ là một ngày đẹp trời để chết như những ngày khác. Bởi vì tôi không sống trong quá khứ hay tương lai của tôi. Tôi chỉ vui thích trong hiện tại. Nếu cậu có thể luôn luôn tập trung trong hiện tại, cậu sẽ là một người hạnh phúc an lạc. Cậu sẽ thấy có một sự sống trên sa mạc, rằng có những ngôi sao trên bầu trời, và những người bộ lạc chiến đấu vì họ là một phần của nhân loại. Đời sống sẽ là một bữa tiệc cho cậu, một lễ hội lớn, bởi vì đời sống là khoảnh khắc mà chúng ta đang sống ngay bây giờ. 2 đêm sau, khi chàng trai đang sẵn sàng ngã lưng, chàng trai tìm một ngôi sao mà họ theo dõi mỗi đêm. Chàng nghĩ rằng chân trời thấp hơn một ít mà chúng đã từng, vì chàng thấy những vì sao dường như chúng nó ở trên sa mạc. Ốc đảo đấy, người cưỡi lạc đà nói. Ô, thế thì tại sao chúng ta không vào đấy ngay bây giờ, chàng trai hỏi. Bởi vì chúng ta phải ngủ. Chàng trai thức dậy khi mặt trời đã lên. Ở đấy, ngay trước chàng nơi vì sao bé nhỏ của đêm trước, là một hàng chà là bất tận, trải dài ngang cả sa mạc. Chúng ta đã làm xong nó, người anh Cát Lợi nói, ông ta cũng thức rồi. Chàng đang ở nhà với sự yên tĩnh của sa mạc, và toại nguyện với việc nhìn những hàng cây. Đường vẫn còn xa thẳm để đi đến những kim tự tháp, và một ngày nào đấy, sáng hôm nay chỉ là ký ức.
Nhưng đây là giây phút hiện tại, như buổi gặp mặt người cưỡi lạc đà đã lưu ý, chàng muốn sống như chàng làm những bài học của quá khứ và giấc mơ tương lai của chàng. Mặc dù viễn tượng hàng cây trà là một ngày nào ấy chỉ còn trong trí nhớ, ngay bây giờ nó có nghĩa là bóng mát, nước, và nơi lánh nạn chiến tranh. Ngày hôm qua, những tiếng kêu của lạc đà là dấu hiệu của nguy hiểm, và bây giờ những hàng cây trà là có thể báo trước một phép lạ. Thề giới nói bằng nhiều ngôn ngữ, chàng trai nghĩ. Những thời gian vội vã đã qua, và những đoàn người cũng vậy, nhà giả Kim nghĩ, khi ông ta nhìn hàng trăm người và thú vật đến tại ốc đảo. Người la ó những người mới đến, bụi mù tung bay làm mờ cả mặt trời sa mạc, và những đứa trẻ như đang nổ tung sự kích động của chúng với những người xa lạ. Nhà giả Kim thấy tù trưởng bộ tộc chào mừng thủ lãnh của đoàn người, và chuyện trò với nhau một hồi lâu. Nhưng không có chuyện nào làm bận lòng nhà giả Kim. Ông đã thấy biết bao người đến và đi, và sa mạc thì vẫn thế. Ông đã thấy những vị vua và những kẻ hành khất bước chân trên cát nóng. Những đụng cát đã thay đổi liên tục vì gió, tuy nhiên chúng vẫn là cát như ông từng biết khi còn thơ ấu. Ông luôn luôn thích chí nhìn sự vui tươi hạnh phúc của những người du hành, khi đã trải qua sau hàng tuần với cát vàng và trời xanh, lần đầu tiên họ thấy màu xanh của những hàng trà là. Có lẽ đấng tạo hóa đã làm nên sa mạc, vì thế người ta sẽ cảm kích những hàng cây trà là, ông ta nghĩ. Ông ta quyết định tập trung vào những vấn đề thực tiễn hơn. Ông biết rằng trong đoàn du hành sẽ có một người mà ông ta sẽ chỉ dạy cho những bí mật của ông. Những điềm lành đã báo với ông như thế. Ông ta chưa biết là ai cả, nhưng đôi mắt tinh tường của ông sẽ nhận ra khi người ấy xuất hiện. Ông ta hy vọng rằng nó sẽ là ai đấy cũng có khả năng như việc học của ông trước đây. Tôi không hiểu tại sao những việc này phải được truyền khẩu, ông ta nghĩ. Nó không thật chính xác như bí mật của chúng, đấng tạo hóa đã vén màn những bí mật của Ngài một cách dễ dàng tất cả những gì Ngài đã tạo nên. Ông chi phải một lần giảng giải cho việc này, mọi việc phải được truyền bằng cách này bởi vì chúng được làm nên bằng một cuộc sống thuần khiết, và đời sống như thế không thể đóng khung trong những hình ảnh hay ngôn ngữ. Bởi vì người ta trở nên mê mẩn với hình ảnh và ngôn ngữ, và cuối cùng quên đi ngôn ngữ của thế giới.